Hai chú voi rất giống nhau nhưng với hai kích cỡ tương đối là khác nhau. Một chú voi lớn này thì mình sử dụng len nhung đũa và kim móc 7mm. Với chú voi này thì mình sử dụng len miêu cốt tông với kim móc 2.5mm. Chúng ta sẽ được hai thành phẩm khác nhau như thế này. Tuy nhiên, hai sản phẩm này mình đều sử dụng cùng một công thức móc. Và xin chào các bạn, trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cùng móc chú voi. Các bạn có thể móc với kích cỡ nhỏ hoặc kích cỡ to tùy ý nha. Bởi vì khi quay video thì mình thường móc ở dưới giá đỡ của điện thoại, vì thế mình sẽ móc với phiên bản nhỏ này để có thể dễ dàng làm hướng dẫn cho mọi người hơn. Và mọi người cũng có thể dễ dàng hình dung tổng thể cách làm của chú voi hơn nhé. Bây giờ mình sẽ đo một chút về kích cỡ của hai chú voi để mọi người dễ dàng định hình hơn. Chú voi lớn này sẽ có chiều cao khoảng là 45cm và chiều rộng ở phần bụng phần lớn nhất. Chiều ngang thì các bạn có thể thấy là sẽ có chiều ngang sẽ khoảng là 22cm. Với chú voi nhỏ này thì các bạn có thể thấy là kích cỡ khá là nhỏ gọn. Chiều cao sẽ khoảng 15 đến 16cm và chiều ngang phần bụng sẽ khoảng là 8 đến 9cm nha. Tùy theo lựa chọn của mỗi người mà chúng ta lựa chọn len và kích cỡ kim móc phù hợp để chúng ta có thể làm sản phẩm là chú voi như thế này. Sau đây mình sẽ quay chi tiết hai chú voi này và các bạn sẽ cùng bắt đầu làm với mình nha. Với len nhung đũa này mình sẽ sử dụng khoảng 4 cuộn len với trọng lượng khoảng 400g. Với kích cỡ sợi này thì các bạn sẽ sử dụng kim móc 7 hoặc 8mm nhé. Mình sử dụng màu xanh của len miêu cốt tông 125g và cây kim móc kích cỡ 2.5mm. Dụng cụ kèm theo sẽ có kéo cắt len, kim khâu len, cuối cùng là nhíp để chúng ta nhồi bông. Và không thể thiếu đó là bông nhồi thú. Chúng ta sẽ làm từ phần chân lên đến phần đầu. Các bạn sẽ bắt đầu với vòng tròn ma thuật với 6 mũi đơn. Các bạn sẽ đặt len như thế này, sau đó kéo len như thế này. Rồi chúng ta cái sợi kéo này chúng ta kéo dài lên một chút thì vòng tròn sẽ đẹp nhá. Và sẽ móc 6 mũi đơn. 2 3 4 5 và 6. Chúng ta rút sợi. Chúng ta đã xong hàng thứ nhất. Chuyển sang hàng thứ hai thì các bạn sẽ móc là 6 mũi tăng. Chúng ta sẽ móc cạnh phía ngoài. Sau đó móc trên cả hai cạnh. Chúng ta đã được một mũi tăng. Và các bạn sẽ nhớ đánh dấu lại ở mũi thứ nhất nhé. Rồi, tiếp tục mũi tăng thứ hai. 1 2. Tiếp tục 1 2 ra được 3 mũi. Cứ làm như thế cho tới hết hàng. Chúng ta được 6 mũi tăng. 3 4 và đây là 6 mũi. Chúng ta được 6 mũi tăng. Chuyển hàng thứ ba, các bạn sẽ móc là 5 mũi đơn. 1 2 3 4 5 mũi đơn, sau đó đến một mũi tăng. Tiếp tục lại đến 5 mũi đơn và cuối cùng là một mũi tăng. 1 2 3 4 5 mũi tăng. Chúng ta xong hàng thứ ba. Hàng thứ tư chúng ta sẽ móc 14 mũi đơn. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14.
Tiếp theo chuyển sang hàng thứ 5 thì chúng ta sẽ móc 14 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Đến hàng 14 này thì chúng ta sẽ trượt một chân mũi vào chân mũi này đầu tiên và các bạn kéo trượt ra. Thì các bạn sẽ cắt len ở đây, cắt sợi và kéo trượt. Chúng ta sẽ kéo chặt lại. Phần len dư này thì chúng ta sẽ giấu vào phía trong. Như thế thì chúng ta có thể thấy là ở đây chúng ta vẫn xuất hiện là 2 mũi thôi, chứ không hề thêm mũi ở đây nhé. Và các bạn sẽ giữ một bên chân này lại và sẽ làm tương tự với một bên chân còn lại. Nhưng đến đây chúng ta sẽ không cắt sợi, chúng ta sẽ định giữ nguyên như vậy. Sau khi mình đã làm tương tự với chiếc chân thứ 2 như thế này, đó sẽ giống như chân thứ nhất. Tuy nhiên thì chúng ta sẽ không trượt nữa mà chúng ta chuyển sang hàng tiếp theo luôn là hàng thứ 6. Hàng này chúng ta sẽ kết nối 2 chân, vì thế thì đầu tiên chúng ta sẽ móc 14 mũi ở trên chân thứ nhất này trước nhé. Chúng ta đánh dấu đây là mũi đầu tiên này. Tiếp tục 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 và mũi cuối cùng là 14. 14 rồi chúng ta sẽ lên 2 mũi móc xích. Rồi sau khi được 2 mũi móc xích rồi, chúng ta lại lấy chân này lên và sẽ móc tiếp tục từ chân mũi này nha. Chúng ta có 2 chân mũi này thì chúng ta móc từ chân mũi này. Đó, mũi tiếp theo. 1 này, chúng ta tính bên này 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Và tới đây chúng ta đã được 14. Tiếp theo chúng ta sẽ móc sang đây 2 mũi nữa. Các bạn có thể thấy tới đây là chúng ta hết phần này. Sau đến đây là cạnh thứ nhất và đây là cạnh thứ hai, các bạn móc vào đây. 1. Đó, tiếp tục đến đây cạnh thứ 2. Như vậy là chúng ta đã xong hàng thứ 6 với tổng cộng 32 chân mũi. Chuyển hàng thứ 7. Hàng thứ 7 thì các bạn sẽ móc là 32 chân mũi như bình thường. Từ đây. Đó. Rồi các bạn sẽ đánh dấu lại ở đây luôn. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 đến đây 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 và 32. Xong hàng 7 thì chúng ta chuyển hàng 8. Hàng 8 thì các bạn sẽ móc cứ 7 mũi đơn rồi đến một mũi tăng. Cứ móc như thế cho tới cuối hàng. 1 này, 2 3 4 5 6 7 rồi đến một mũi tăng. Đó, mình đã được một lần. Các bạn lặp lại như thế thêm 3 lần nữa để hoàn thành hàng thứ 8 nhé. Hết hàng thứ 8 chúng ta chuyển hàng thứ 9 thì các bạn sẽ móc 36 mũi đơn. Thì các bạn cứ móc các mũi đơn như thông thường cho tới hết hàng. 2 3 4. Cứ như vậy cho tới hết hàng nhé. Hết hàng thứ 9 chúng ta chuyển hàng thứ 10 thì các bạn sẽ móc là 5 mũi đơn. 1 2 3 4 và 5. Rồi chúng ta móc đến một mũi tăng. Chúng ta đã được một lần. Làm như vậy 5 lần nữa để chúng ta hoàn thành hàng thứ 10 với tổng cộng 42 chân mũi nhé. Tiếp theo chúng ta chuyển hàng 11 thì các bạn sẽ móc là 42 mũi đơn. Các bạn sẽ móc như thông thường. 1 2 3 4. Cứ như thế cho tới hết hàng để được 42 mũi đơn ở hàng 11. Và các bạn tiếp tục sẽ móc hàng 12, 13 và 14. Mỗi hàng 42 mũi đơn giống hết với hàng 11 nhé. Chúng ta sẽ quay lại ở hàng thứ 15. Tới đây là xong hàng 14. Chúng ta có 42 chân mũi. Thì các bạn sẽ nhồi bông vào hai phần chân ở hai bên này nhé. Chúng ta có thể sử dụng nhíp thì cho vào. Các bạn sẽ nhồi chặt bông vào phần dưới của hai chân. Càng nhồi chặt thì phần thủ của mình cũng sẽ đẹp hơn nhé.
Rồi sau đó chúng ta sẽ chuyển sang hàng tiếp theo là hàng 15. Hàng 15 thì các bạn sẽ móc là 5 mũi đơn. 1 2 3 4 5. Sau đó chúng ta đến một mũi giảm. Chúng ta đã được một lần. Lặp lại như thế thêm 5 lần nữa chúng ta hoàn thành hàng 15 nhé. Tới đây chúng ta hết hàng 15, chuyển hàng 16 thì các bạn sẽ móc là 36 mũi đơn. 1 2 3 4. Các bạn cứ móc cho tới hết hàng để được 36 mũi đơn. Và tiếp tục với hàng 17 cũng là 36 mũi đơn như vậy nhé. Chúng ta gặp lại nhau ở hàng 18. Hết hàng 17, chúng ta chuyển hàng 18 thì các bạn sẽ móc là 4 mũi đơn. 1 2 3 4. Sau đó chúng ta móc một mũi giảm. Và tiếp tục đến 4 mũi đơn, một mũi giảm, cứ như thế đến hết hàng. Chúng ta được tổng cộng 30 chân mũi và chúng ta gặp lại nhau ở hàng 19 nhé. Hết hàng 18 chúng ta móc hàng 19 và 20, mỗi hàng sẽ là 30 mũi đơn. 2 3 4, cứ thế cho tới hết hàng. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở hàng 21 nhé. Ở đây mình đã móc hết hàng 20 với 30 chân mũi. Chúng ta có thể tiếp tục nhồi bông vào. Các bạn sẽ cố gắng nhồi thật chặt nha. Chúng ta móc đến hàng 21 thì các bạn sẽ móc như sau. 21 thì các bạn móc là 3 mũi đơn. 1 2 3. Sau đó đến một mũi giảm. Rồi chúng ta đã được một lần. Các bạn làm thêm 5 lần nữa để hoàn thành hàng 21 với tổng cộng 24 chân mũi nhé. Hết hàng 21 chuyển hàng 22 thì các bạn sẽ móc là 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 và 6. Sau đó chúng ta đến một mũi giảm. Tiếp tục các bạn làm 2 lần nữa, chúng ta hoàn thành hàng 22 với 21 chân mũi nhé. Tiếp theo đến hàng 23, chúng ta sẽ móc là 5 mũi đơn. 2 3 4 và 5. Sau đó đến một mũi giảm. Chúng ta tiếp tục làm thêm 2 lần nữa hoàn thành hàng 23 với tổng cộng 18 chân mũi. Hết hàng 23 chúng ta chuyển hàng 24 thì các bạn sẽ móc 18 mũi đơn bình thường. 2 3 4, cứ thế cho đến hết hàng nhé. Ở đây chúng ta hết hàng 24, chúng ta hết phần thân chuyển sang phần đầu. Phần đầu sẽ bắt đầu bằng hàng 25 thì các bạn sẽ móc đầu tiên 18 mũi tăng. Cạnh sau này. Trên cả hai cạnh chúng ta được một mũi tăng. Rồi tiếp tục mũi tăng thứ 2. Rồi tiếp tục mũi tăng thứ 3. Chúng ta cứ làm như thế cho tới hết hàng nhé, để chúng ta được hàng 25. Các bạn thấy là bắt đầu có một độ xòe ra cho phần đầu. Ở đây chúng ta sẽ tiếp tục nhồi bông để cho phần bụng này sẽ được đầy hơn nhé. Hết hàng 25 chuyển hàng 26 thì các bạn sẽ móc là 36 mũi đơn. 2. Cứ móc như thế cho đến hết hàng để chúng ta hoàn thành hàng 26 nhé. Hết hàng 26 chuyển hàng 27, chúng ta sẽ móc đầu tiên là 5 mũi đơn. 1 2 3 4 và 5. Rồi chúng ta đến một mũi tăng. Tiếp theo chúng ta lặp lại như thế thêm 5 lần nữa để hoàn thành hàng 27 với tổng cộng 42 chân mũi nhé. Chúng ta chuyển hàng 28. Hàng 28 thì các bạn sẽ móc là 42 mũi đơn như bình thường. Cứ như thế này
cho tới hết hàng để được 42 mũi đơn. Và tương tự với hàng 29 cũng là 32 mũi đơn, 42 mũi đơn. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở hàng 30 nhé. 35. Hết hàng 29 chuyển hàng 30. Chúng ta sẽ móc là 5 mũi đơn. 1 2 3 4 và 5. Sau đó chúng ta móc đến một mũi giảm. Rồi các bạn lặp lại thêm như thế 5 lần nữa, chúng ta hoàn thành hàng 30 với 36 mũi đơn. Hết hàng 30 chúng ta chuyển hàng 31 thì các bạn sẽ móc là 36 mũi đơn như bình thường. 1 2 3 4, cứ như thế cho tới hết hàng. Và chúng ta sẽ làm tương tự với hàng 32, 33, 34. Mỗi hàng là 36 mũi đơn nhé. Hết hàng 34 chúng ta chuyển hàng 35. Hàng 35 thì các bạn sẽ móc là 2 mũi đơn. Sau đó đến một mũi giảm, các bạn móc mũi giảm ngoài. Rồi đến 2 mũi đơn. Được một lần, các bạn tiếp tục làm như thế 5 lần nữa để chúng ta hoàn thành hàng 35. 1 2. Sau đó đến giảm. Rồi lại 1 2. Chúng ta đã được 2 lần. Đó, còn 4 lần nữa nha. Tiếp theo chúng ta chuyển hàng 36 thì các bạn sẽ móc là 3 mũi đơn. 1 2 và 3. Sau đó đến một mũi giảm. Chúng ta tiếp tục làm như thế 5 lần nữa để chúng ta hoàn thành hàng 36. Hết hàng đó chúng ta chuyển hàng 37 thì các bạn sẽ móc là một mũi đơn, đánh dấu lại, đến một mũi giảm. Tiếp theo là một mũi đơn. Chúng ta được một lần, lặp lại như thế thêm 5 lần nữa chúng ta sẽ hoàn thành hàng 37 với tổng cộng 18 mũi. Xong hàng 37 rồi thì các bạn sẽ nhồi dần bông vào nhé. Để một lát thì chúng ta sẽ dễ dàng nhồi bông hơn. Cứ thế chúng ta nhồi vào. Tiếp tục mình chuyển sang hàng 38 thì chúng ta sẽ móc là mũi đơn rồi đến mũi giảm. Cứ thế đan xen nhau mũi đơn và mũi giảm cho đến hết hàng nhé. Đơn và lại giảm. Tiếp theo đến hàng 39 thì chúng ta cũng vẫn tiếp tục như thế. Chúng ta lại móc ngược lại, mũi giảm rồi đến mũi đơn. Rồi đến mũi đơn. Rồi lại giảm lại đơn cho tới hết hàng để được chúng ta có tổng cộng là 8 mũi nhé. Chúng ta hết hàng 39 này thì các bạn sẽ kéo sợi ra rồi chúng ta sẽ cắt sợi. Đó. Tiếp theo thì sẽ nhồi nốt bông vào để cho phần đầu được căng nhé. Các bạn sẽ nhồi căng hết mức có thể và chúng ta sẽ dừng lại. Sau khi mà nhồi bông đã căng rồi thì các bạn sẽ cho len vào trong phần kim khâu. Như thế này, rồi chúng ta sẽ khâu cách ra một chân mũi thì chúng ta khâu một chân mũi. Nhưng mà các bạn chỉ khâu cách ở phía ngoài này thôi nhé. Đó, phía gần chúng ta ấy. 1 này, 2, 3 và cuối cùng là mũi thứ 4. Rồi chúng ta sẽ giấu sợi len này vào trong. Nó giấu dưới các cái mũi móc luôn. Cứ như thế thì các bạn sẽ giấu đi nhé. Phần len còn dư thì các bạn sẽ cắt đi. Chúng ta đã được phần đầu và phần thân. Tiếp theo thì chúng ta sẽ chuyển sang móc phần vòi của chú voi nhé.